Và khi mà mình đã đầu tư dài hạn, có nghĩa là mình mua stock và mình giữ đó vài chục năm, thì hôm nay giá stock nó có xuống thì cũng kệ cha nó đi, để ý làm cái gì? Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của Huyền. Ở đây Huyền sẽ chia sẻ kinh nghiệm đầu tư an toàn dài hạn và hành trình của mình trên con đường tiến đến độc lập tài chính. Nếu đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể cùng nhau đồng hành. Mấy hôm nay thì thị trường khá là bấp bênh, lên xuống bất ổn. Thì mình nhận được rất là nhiều email của các bạn gửi về và hỏi mình là có nên bán hết stock hay không, và nên làm cái gì trong cái thời điểm này. Thì hôm nay mình quyết định làm cái video này để chia sẻ với các bạn cách mà mình đầu tư. Trước tiên mình muốn các bạn phải phân biệt rõ ràng được sự khác biệt giữa investing là đầu tư và trading là mua đi bán lại. Ví dụ như mình muốn ăn trái táo đi thì mình sẽ có hai cách. Cái cách đầu tiên là mình sẽ đi trồng cây táo. Cái cách này thì thời gian đầu nó sẽ hơi cực khổ một chút xíu, là vì mình phải bón phân, mình phải tưới nước, mình phải gieo giống, rồi mình phải chờ nữa. Mình phải chờ ít nhất là vài năm thì cái cây này nó mới cho ra trái được. Nhưng mà một khi cái cây này nó cho ra trái rồi thì năm nào nó cũng có trái cả. Mình không cần phải làm gì nhiều mà mỗi năm mình đều có trái để ăn. Cái cách này gọi là investing. Cái cách thứ hai là mình phải đi làm, kiếm tiền mua táo ăn. Hôm nào làm có tiền thì có táo ăn, hôm nào làm không có tiền thì không có táo ăn. Cái cách này gọi là trading. Bản thân Huyền thì Huyền chỉ invest thôi chứ Huyền không có trade. Mình khoan nói tới cái nào đúng, cái nào sai, cái nào tốt, cái nào không tốt cái đã. Cái này chủ yếu là cái sở thích cá nhân mà thôi. Cái mục tiêu của Huyền khi mà invest là Huyền muốn xây dựng một cái nguồn thu nhập thụ động. Người ta hay gọi là passive income. Có nghĩa là Huyền đang trong cái quá trình trồng cây táo của Huyền. Và sẽ có một ngày cái cây táo của Huyền nó sẽ cho ra đủ trái mà Huyền không cần phải làm gì hết mà vẫn có táo ăn dài dài. Nếu như đã xác định là đầu tư rồi thì khi mà mình mua stock, mình nên mua stock của những công ty xịn. Cũng giống như khi các bạn trồng táo gì đó, các bạn chỉ chọn giống nào ngon, ngọt, sai trái các bạn trồng. Chứ nếu như các bạn biết cái giống đó dở, các bạn đâu có trồng làm gì, đúng không? Khi các bạn mua stock của một công ty, có nghĩa là các bạn đã trở thành một phần ông chủ của cái công ty đó. Thì các bạn chỉ nên đầu tư vào những cái công ty mà các bạn có lòng tin vào nó mà thôi. Ví dụ như khi các bạn nhìn một cái công ty mà các bạn không biết 5 năm nữa nó có còn làm ăn được hay không, thì các bạn không nên đầu tư vào những cái công ty đó. Các bạn chỉ nên đầu tư vào những cái công ty mà các bạn thấy tương lai 10 năm, 20 năm sau nó làm ăn vẫn tốt. Và khi mà mình đã đầu tư dài hạn, có nghĩa là mình mua stock và mình giữ đó vài chục năm, thì hôm nay giá stock nó có xuống thì cũng kệ cho nó đi, để ý làm cái gì? Ví dụ như năm vừa rồi các bạn mua căn nhà với giá 500.000, mà năm nay nó xuống còn 400.000. Các bạn có đem bán căn nhà để lỗ 100.000 chơi cho vui không? Tất nhiên là không rồi, đúng không? Có muốn bán thì cũng phải chờ cho giá nhà lên lại rồi mới bán. Thì stock cũng vậy thôi. Nếu như các bạn mua stock xịn thì cái công ty nó cũng sẽ nằm ở đó thôi, chứ nó đâu có chạy đi đâu đâu mà lo. Thông thường thì mỗi lần stock xuống thì Huyền hay mua thêm vào. Bởi vì mình giữ long term mà. Ví dụ như nó xuống thấp hơn cái mức mà mình đang có nghĩa là nó đang on sale, thì khi thấy đồ on sale tất nhiên là mình phải mua thêm vào. Ví dụ như các bạn đi chợ đi, các bạn thấy đồ on sale thì các bạn xúm vô mua. Vậy tại sao khi stock on sale các bạn bán tháo bỏ chạy vậy? Cái vấn đề nan giải của rất là nhiều bạn, nhất là những bạn mới bắt đầu đầu tư là làm sao biết công ty nào xịn để mua và làm sao biết công ty nào không xịn để né. Thì giải pháp của các bạn đó là Index Fund và ETF. Index Fund là gì? ETF là gì? Các bạn có thể hiểu nôm na là Index Fund và ETF là nó như một cái nồi lẩu vậy đó. Khi các bạn muốn nấu một nồi lẩu thì các bạn phải có thịt bò, thịt heo, thịt gà, thịt cá, thịt tôm, rau, nấm, gia vị và rất là nhiều nguyên liệu khác nhau bỏ trong cái nồi lẩu đó. Thì thay vì các bạn đi mua từng cái gia vị một, nguyên liệu một để bỏ vô cái nồi lẩu, thì các bạn đi ra tiệm, các bạn nói bán cho tôi một cái nồi lẩu. Thì Index Fund là cái nồi lẩu đó mà nguyên liệu là stock của những công ty khác nhau. ETF thì nó cũng giống như là Index Fund, nhưng mà thay vì mình mua một nồi lẩu thì mình mua theo phần. Ví dụ như nhà mình chỉ có một người, hai người thì mình đâu có mua nguyên nồi làm gì. Mình chỉ nói bán cho tôi một phần lẩu cho một người ăn, hoặc là 2 phần lẩu cho 2 người ăn. Thì cái đó là ETF. Thì
ETF và Index Fund nó cũng giống như nhau thôi. Nó là một nồi lẩu mà cái nguyên liệu là nhiều stock của nhiều công ty khác nhau. Sự khác biệt giữa Index Fund và ETF là cái cách giao dịch. Index Fund là mình mua nguyên nồi, ETF là mình mua theo phần. Khi mua lẩu á, thì có rất là nhiều loại lẩu cho mình chọn. Ví dụ như là lẩu bò, lẩu dê, lẩu hải sản, lẩu nấm, lẩu chay, vân vân. Thì Index Fund và ETF cũng vậy. Nó sẽ có Index Fund và ETF của nhiều mảng khác nhau, ví dụ như là công nghệ thông tin, nhà đất, utility, healthcare, nội địa, quốc tế, vân vân. Nó sẽ có ETF và Index Fund của rất là nhiều mảng khác nhau cho mình chọn. Ví dụ như các bạn chọn mua ETF của công nghệ thông tin thì trong đó chắc chắn sẽ có Apple, Amazon, Tesla, Microsoft và rất nhiều công ty công nghệ thông tin nằm trong cái gói đó. ETF và Index Fund là lựa chọn khá an toàn cho những bạn mới bắt đầu đầu tư, là bởi vì trong một cái gói ETF đó nó có rất là nhiều công ty khác nhau. Nếu như một công ty làm ăn không tốt thì vẫn có rất là nhiều công ty còn lại để cứu vớt cái gói của mình. Mình đã làm một video nói rõ ràng về ETF và Index Fund rồi. Mình sẽ để cái link ở trên này. Các bạn có thể bấm vào đó nếu như các bạn muốn tìm hiểu thêm. Sẵn đây thì mình cũng muốn hướng dẫn các bạn cách mà tìm những cái gói ETF ở Vanguard. Thì đây là cái homepage của Vanguard. Thì khi các bạn vào đây rồi á, thì các bạn bấm vào Personal Investors. Rồi các bạn bấm vào Investing và chọn Vanguard ETFs. Xong rồi các bạn sẽ bấm vào đây. Đây là list của những cái ETF mà Vanguard họ tạo ra. Thì ở trên này là ETF của bond. Và ở dưới này là ETF của stock. Thì ví dụ như mình bấm vào, ví dụ như mình coi cái này đi, High Dividend Yield ETF. Thì cái gói này chủ yếu là cái gói chứa đựng những cái stock mà trả dividend cao. Thì khi các bạn kéo xuống dưới đây nè, thì ở đây họ nói trong cái gói này sẽ có stock của 424 công ty khác nhau. Và ở đây là cái top 10 công ty họ có trong cái gói này. Thì 10 công ty này sẽ chiếm khoảng 25% của cái gói này. Khi các bạn kéo lên đây nè, các bạn thấy trong năm nay thì cái gói này nó xuống khoảng 5%. Trong 3 năm đổ lại thì cái gói này có lời khoảng 3%. 5 năm thì khoảng 8%. 10 năm thì là 11%. Và từ cái ngày cái gói này được thành lập là từ năm 2006 thì lời khoảng 6%. Ví dụ như các bạn bỏ 10.000 vào cái gói này từ năm 2010 cho tới thời điểm hiện tại thì các bạn có khoảng 29.000. Rồi kéo lên đây, cái expense ratio là khoảng 0.06%. Có nghĩa là nếu như các bạn bỏ 10.000 vào cái gói này thì một năm các bạn phải trả cho họ 6 đồng tiền quản lý. Rồi khi các bạn bấm vào cái distribution này nè, là để tìm hiểu cái tiền dividend đó, thì cái gói này họ trả dividend theo quý, 3 tháng một lần. Thì mỗi quý họ trả cho mình khoảng 60 cent hoặc 70 cent một share cho mỗi quý. Thì phải tùy thuộc vào cái quý đó hoặc là năm đó, cái tiền lợi nhuận của họ bao nhiêu để họ sẽ quyết định trả cho mình bao nhiêu một share. Còn ví dụ như các bạn muốn tham khảo cái gói SP500 đi, cái này nè, cái mã của nó là VOO, thì cái này là cái dạng ETF thì cái mã của nó là VOO, còn cái dạng Index Fund thì nó sẽ có cái mã khác. Thì xuống đây, cái gói này, cái expense ratio của nó thì có 0.03% thôi. Có nghĩa là với mỗi 10.000 các bạn đầu tư vào cái gói này thì một năm họ sẽ charge các bạn 3 đồng tiền phí. Xuống dưới đây, trong cái gói này thì nó chứa tổng cộng là 509 công ty khác nhau. Và đây là top 10 công ty nằm trong cái gói này. Thì 10 công ty này nó chiếm khoảng 30% của cái gói này. Lên đây, trong năm nay cái gói này sẽ lời được 15%, trong 3 năm là khoảng 12%, 5 năm là khoảng 14%, 10 năm là khoảng 13%. Và từ ngày cái gói này thành lập từ năm 2010 cho tới thời điểm hiện tại thì tiền lời tổng cộng là 14%. Thì ví dụ như các bạn đầu tư 10.000 vào cái gói này từ năm 2010
thì cho tới thời điểm hiện tại các bạn sẽ có khoảng 36.000. Thì các bạn có để ý không, cái này, cái chỗ này là lúc thị trường xuống hồi tháng 3 nè, thấy không? Nó xuống mình thấy nó ghê gớm như vậy thôi, chứ compare ra thì nó vẫn còn cao hơn rất là nhiều so với cái số tiền mình bỏ vô. Cho nên mình mới nói đó, nếu như đầu tư long term á, thì nó xuống cũng cả cha nó, đừng có để ý. Mình còn giữ nó tới 10 năm, 20 năm sau mà mình lo gì, đúng không? Kéo lên đây vào cái chỗ distributions, thì cái gói này họ cũng trả tiền dividend cho mình 3 tháng một lần, và mỗi 3 tháng thì họ sẽ trả cho mình khoảng 1 đồng 30 cent một share. Đó, thì các bạn cứ trở lại cái list hồi nãy và các bạn cứ việc chọn cái gói nào mà các bạn thích thì thôi. Ở trong đây nó có nhiều lắm, các bạn có thể tham khảo thêm nhé. Và nếu như các bạn có tài khoản với Fidelity và các bạn muốn tham khảo những cái gói ETF của Fidelity á, thì các bạn vào trang web của Fidelity và các bạn bấm vào Investment Products và chọn ETFs. Vô đây rồi á, thì các bạn chọn Fidelity ETFs. Kéo xuống đây, nó sẽ có từng mục khác nhau. Thì mình có thể tham khảo từng mục để chọn ra cái gói thích hợp cho mình ha. Ví dụ như mình bấm vào Stocks ETF thì là cái ETF của nhiều loại stock khác nhau. Ví dụ như các bạn muốn tìm hiểu về cái gói Healthcare đi, thì các bạn bấm vào đây. Cái gói này á, thì cái expense ratio của nó là 0.08%, có nghĩa là cái phí quản lý mỗi năm là 0.08% dựa trên cái số tiền các bạn đầu tư. Ở dưới này thì cái gói này nó sẽ chứa khoảng 400 công ty khác nhau, và cái top 10 công ty là những công ty này. Cái top 10 công ty này sẽ chiếm khoảng 42% của cái gói này. Qua bên này, nếu như các bạn bấm vào đây thì các bạn sẽ thấy được cái lịch sử họ trả tiền dividend. Thì cái gói này họ cũng trả tiền dividend theo mỗi quý. Thì cái quý vừa rồi đó thì họ trả khoảng 18 cent cho mỗi share. Cái quý trước nữa thì 17 cent, trước nữa thì là 25 cent. Đây là cái lịch sử họ trả dividend của cái gói này gần đây. Đó, và các bạn cứ vào cái list hồi nãy và lựa những cái gói để tham khảo thêm, coi cái gói nào thích hợp với mình hơn. Hy vọng những chia sẻ của ngày hôm nay sẽ giúp ích được cho các bạn trong việc chọn stock và những gói đầu tư thích hợp. Nếu như các bạn muốn mình làm một cái video nói về những cái gói ETF mà mình đang đầu tư thì comment ở phía dưới cho mình biết nhé. Các bạn hãy tham gia vào group độc lập tài chính trên Facebook để có thể chia sẻ và học hỏi kinh nghiệm của nhau nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, đừng quên nhấn like và subscribe. Bye!